Hãy hình dung Bắc băng dương, một vùng đất rộng lớn và bao la, tĩnh lặng đến lạ thường, một sự yên bình hiếm có trên trái đất, và lạnh giá đến chết người, một môi trường khắc nghiệt thử thách mọi sinh vật sống. Mặt biển được điểm xuyết bởi những tảng băng biển lấp lánh trôi nổi, những viên ngọc băng trôi giặt trên dòng nước. Bỗng nhiên, giữa khung cảnh tĩnh mịch ấy, một cái đầu gấu Bắc Cực rừng mãnh nhô lên khỏi mặt nước, phá vỡ sự yên bình vốn có. Bộ lông trắng muốt của nó nổi bật trên nền nước xám màu, tạo nên một sự tương phản đầy ấn tượng. Với những cú quạt tay mạnh mẽ và nhịp nhàng, nó lướt đi trên mặt nước, một vận động viên bơi lội cụ khôi giữa đại dương băng giá. Nó bắt đầu hành trình vượt qua biển băng giá, một cuộc phiêu lưu đầy gian nan và thử thách. Đây không phải là một cuộc bơi lội bình thường, mà là một phần thiết yếu trong cuộc sống của chúng. Đó là một cuộc đua marathon sinh tồn, thể hiện sức bền đáng kinh ngạc và khả năng thích nghi tuyệt vời của loài gấu Bắc Cực. Gấu Bắc Cực không chỉ là loài săn mới trên cạn, chúng không chỉ đi săn trên những tảng băng. Chúng thực sự là những sinh vật của biển cả, như tên gọi Ursus maritimus của chúng đã gợi ý, một phần không thể thiếu của hệ sinh thái biển. Cuộc sống của chúng xoay quanh đại dương, đó là nơi săn mồi, là con đường di chuyển giữa các vùng lãnh thổ, và giờ đây, chính đại dương lại là thử thách lớn nhất của chúng, khi băng tan và môi trường sống thay đổi. Khả năng bơi lội huyền thoại của chúng không phải là ngẫu nhiên, mà là kết quả của quá trình tiến hóa lâu dài, một sự thích nghi đáng kinh ngạc với môi trường sống khắc nghiệt. Nó cho phép chúng phát triển mạnh trong một thế giới băng và nước, nơi mà sự sống dường như là không thể. Khi chúng ta theo chân gã khổng lồ Bắc Cực này trong hành trình của nó, chúng ta sẽ khám phá những bí mật đằng sau danh hiệu siêu kình ngư của nó. Sự thật về khả năng bơi lội đáng kinh ngạc và những mối đe dọa cấp bách mà nó đang phải đối mặt do biến đổi khí hậu. Chú gấu đơn độc bơi giữa không gian băng giá, một hình ảnh vừa hùng vĩ vừa cô đơn. Nó vừa là một kỳ quan thiên nhiên, một minh chứng cho sức mạnh của sự sống, vừa là biểu tượng của một thế giới đang gặp nguy hiểm, một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta. Gấu Bắc Cực, Ursus maritimus, một biểu tượng hùng vĩ của vùng cực giá lạnh. Chúng là những sinh vật phi thường, là loài săn mối đứng đầu Bắc Cực, ngủ trụy trên đỉnh chuỗi thức ăn, một vị thế mà chúng đã giành được qua hàng ngàn năm tiến hóa. Không chỉ vậy, chúng còn là loài ăn thịt lớn nhất trên trái đất. Kích thước đồ sộ của chúng khiến người ta phải kinh ngạc. Gấu được trưởng thành có thể nặng hơn 600 kg, một khối lượng đáng kinh ngạc, tương đương với một chiếc xe hơi cổ nhỏ. Và khi đứng trên hai chân sau, chúng có thể cao hơn 3 mét, khiến chúng thực sự đáng gờm, một thế lực không thể xem thường trong thế giới tự nhiên. Sức mạnh và sự uy nghi của chúng là minh chứng cho khả năng thích nghi tuyệt vời. Bộ lông dày, rộng của chúng, một lớp áo giáp tự nhiên, cách nhiệt và ngụy trang cho chúng trong tuyết, giúp chúng ẩn mình một cách hoàn hảo trong môi trường trắng xóa. Trong khi đó, cuộc sống của chúng gắn liền với băng biển, một mối liên kết không thể tách rời. Băng biển là nhà của chúng, là nơi chúng kiếm ăn và sinh tồn. Cái lạnh và bóng tối khắc nghiệt của Bắc Cực, những điều kiện sống tưởng chừng như không thể, định hình mọi khía cạnh tồn tại của chúng, từ hành vi đến sinh lý. Chúng đã tiến hóa để không chỉ tồn tại, mà còn phát triển mạnh mẽ trong môi trường khắc nghiệt này. Băng biển là nền tảng săn mối, là nơi chúng rình rập và bắt giữ con mồi. Nó còn là tuyến đường di chuyển, giúp chúng đi lại giữa các khu vực kiếm ăn và sinh sản. Và là nơi sinh sản để nuôi con của chúng, một mái nhà an toàn giữa vùng đất băng giá. Con mồi chính của chúng, hải cẩu, nguồn dinh dưỡng quan trọng, cung cấp chất béo cần thiết, một nguồn năng lượng vô giá để sống sót qua khí hậu khắc nghiệt, nơi nhiệt độ có thể xuống tới âm hàng chục độ. Gấu Bắc Cực là những kẻ lang thang đơn độc, những linh hồn tự do, hoàn toàn thích nghi với cuộc sống trên băng và tuyết, một minh chứng cho sức mạnh của sự tiến hóa. Nhưng sự thích nghi quan trọng nhất của chúng, điều làm nên sự khác biệt, là khả năng làm chủ môi trường biến chúng thành những vận động viên bơi lội cụ khôi. Khi băng tán, một thực tế đáng buồn trong bối cảnh biến đổi khí hậu, khả năng bơi quãng đường dài của chúng, một kỹ năng sinh tồn thiết yếu, trở thành chìa khóa cho sự sống còn của chúng, một cuộc chiến sinh tồn đầy cảm gỗ. Gấu Bắc Cực bơi đường dài vì nhu cầu. Đây không chỉ là một khả năng mà là một kỹ năng sinh tồn quan trọng. Để tìm thức ăn, nguồn năng lượng thiết yếu cho sự sống còn của chúng trong môi trường khắc nghiệt này. Và môi trường sống phù hợp, nơi chúng có thể săn mồi và nghỉ ngơi một cách an toàn. Khi băng dịch chuyển và tan chảy, tạo ra những thách thức chưa từng có đối với sự tồn tại của chúng. Hải cẩu, con mồi chính của chúng, là nguồn cung cấp chất béo quan trọng giúp gấu duy trì nhiệt độ cơ thể và năng lượng. Di chuyển theo mùa, theo sự thay đổi của băng và nguồn thức ăn, buộc gấu phải vượt qua vùng nước rộng, những khoảng cách ngày càng lớn hơn do băng tan, để tìm kiếm bãi săn, nơi chúng có thể tìm thấy hải cẩu và các loài động vật khác. Băng biển Bắc Cực luôn chuyển động,
tạo ra một môi trường sống không ổn định và đầy thách thức, vỡ ra và trôi dất, khiến cho việc di chuyển và săn bắn trở nên khó khăn hơn bao giờ hết, đôi khi khiến gấu bị mắc kẹt cách xa đất liền, đẩy chúng vào tình thế nguy hiểm. Bơi là lựa chọn duy nhất của chúng, một kỹ năng sống còn để vượt qua những khoảng cách ngày càng tăng. Để đến được băng ổn định hoặc bò, nơi chúng có thể nghỉ ngơi và phục hồi sức lực. Biến đổi khí hậu đang khiến những hành trình này, vốn đã khó khăn, trở nên dài hơn và nguy hiểm hơn, đẩy gấu đến giới hạn chịu đựng của chúng. Khi mùa không có băng kéo dài, buộc gấu phải bơi những quãng đường xa hơn để tìm kiếm thức ăn, và khoảng cách giữa các tảng băng trôi tăng lên, làm tăng nguy cơ kiệt sức và chết đuối. Điều từng là một kỳ tích đáng kinh ngạc, một minh chứng cho sức mạnh và khả năng thích nghi của gấu Bắc Cực, giờ đây là một hành động sinh tồn tuyệt vọng, một dấu hiệu đáng lo ngại về những thay đổi đang diễn ra trong môi trường sống của chúng. Gấu đang bị đẩy đến giới hạn của chúng, phải đối mặt với những thử thách chưa từng có để tồn tại. Đặc biệt là gấu mẹ có con, những con non dễ bị tổn thương hơn trước những nguy hiểm của biển cả. Và những con non hơn, những thế hệ tương lai của loài gấu Bắc Cực đang phải đối mặt với một tương lai bất định. Việc bơi đường dài từng hiếm khi xảy ra chỉ là một phần nhỏ trong cuộc sống của chúng, giờ đây là một phần thường xuyên, một yêu cầu bắt buộc để tồn tại trong một thế giới đang thay đổi nhanh chóng. Và rủi ro trong cuộc sống của gấu Bắc Cực, một cuộc chiến sinh tồn không ngừng nghỉ. Cuộc đấu tranh của chúng là một chỉ số rõ ràng, một lời cảnh báo về những tác động của biến đổi khí hậu, về những thách thức mà động vật hoang dã Bắc Cực và toàn bộ hệ sinh thái phải đối mặt trong một thế giới đang ấm lên. Một lời kêu gọi hành động để bảo vệ tương lai của chúng. Sức bền khi bơi của gấu Bắc Cực được hỗ trợ bởi những sự thích nghi đáng kinh ngạc, một lớp mờ dày cách nhiệt cho chúng và lưu trữ năng lượng cho những cuộc bơi dài, lạnh giá. Bộ lông hai lớp của chúng chống nước và giữ không khí, giúp chúng ấm áp và nổi. Những bàn chân to lớn, có màng bơi một phần hoạt động như những mái chèo mạnh mẽ, trong khi chân sau của chúng điều khiển như bánh lái. Cơ thể thốn gọn và cơ bắp khỏe mạnh, khiến chúng trở thành những vận động viên bơi lội hiệu quả, duyên dáng. Phối lớn và hệ thống tim mạch khỏe mạnh giúp chúng duy trì hàng giờ trong nước băng giá. Mỗi bộ phận trên cơ thể chúng đều được tinh chỉnh để sinh tồn trong thế giới khắc nghiệt, dưới nước của Bắc Cực. Những sự thích nghi này biến gấu Bắc Cực thành vận động viên bơi đường dài tối thượng của phương Bắc. Theo dõi khoa học đã tiết lộ những kỳ tích bơi lội đáng kinh ngạc của gấu Bắc Cực. Một con cái đã bơi gần 700 km trong 10 ngày, mất 1/5 trọng lượng cơ thể và cả con non của nó trong suốt hành trình. Những hành trình sử thi như vậy đang trở nên phổ biến hơn khi băng biển rút đi. Các nghiên cứu cho thấy nhiều con gấu hiện nay bơi hàng ngày, di chuyển hàng trăm km. Những cuộc bơi marathon này đòi hỏi thể lực rất lớn, đặc biệt đối với gấu con, những con thường không sống sót. Dữ liệu về nên một bức tranh rõ ràng gấu Bắc Cực đang buộc phải thích nghi với một môi trường thay đổi nhanh chóng. Mỗi cuộc bơi dài là một minh chứng cho sức bền của chúng và một lời cảnh báo về cái giá của một Bắc Cực đang ấm lên. Những câu chuyện này không chỉ là những con số thống kê, chúng là những cái lời kêu gọi hành động khẩn cấp. Những cuộc bơi đường dài rất nguy hiểm, ngay cả đối với những loài động vật thích nghi tuyệt vời này. Kiệt sức và cạn kiệt năng lượng dự trữ có thể dẫn đến chết đuối, đặc biệt nếu gấu không thể tìm thấy băng hoặc đất để nghỉ ngơi. Hạ thân nhiệt là một mối đe dọa thường xuyên, đặc biệt đối với gấu con và những cá thể yếu hơn. Biển động và bão tố làm suy yếu sức lực và tăng nguy cơ mất nhiệt gây tử vong. Ở đại dương rộng lớn, gấu Bắc Cực cũng dễ bị tổn thương trước những kẻ săn mới như cá voi sát thủ. Khi những cuộc bơi trở nên dài hơn, tỷ lệ tử vong tăng lên, ngay cả ở những con trưởng thành khỏe mạnh. Sự thích nghi từng đảm bảo sự sống còn của chúng giờ đây đẩy chúng đến bờ vực. Biến đổi khí hậu đang biến sức mạnh lớn nhất của chúng thành một thách thức chết người. Gấu Bắc Cực đang bơi là biểu tượng của sự kiên cường và của cuộc khủng hoảng cấp bách mà Bắc Cực đang phải đối mặt. Những hành trình sử thi của chúng từng hiếm khi xảy ra, giờ đây là một phản ứng tuyệt vọng trước sự biến mất của băng. Bảo vệ gấu Bắc Cực có nghĩa là bảo vệ môi trường sống của chúng bằng biển. Nguyên nhân gốc rễ là sự nóng lên toàn cầu do hoạt động của con người. Chúng ta phải giảm lượng khí thải, chuyển đổi sang năng lượng tái tạo và hỗ trợ các nỗ lực bảo tồn. Hợp tác quốc tế và hành động địa phương đều rất quan trọng để mang lại cho gấu Bắc Cực một cơ hội chiến đấu. Cuộc đấu tranh của gấu Bắc Cực là một lời cảnh báo cho tất cả chúng ta, một lời kêu gọi bảo vệ hành tinh mà chúng ta đang chia sẻ. Bằng cách cứu gấu Bắc Cực, chúng ta đang thực hiện một bước quan trọng để bảo vệ tương lai của chính mình